Con biết không, nước Việt Nam nhỏ bé vậy chứ nhiều nước xâm chiếm lắm. Con nói chắc và con sống đời đó con cũng buồn lắm. Lý do? Tại vì người chết. Đúng, cái đó đúng. Người chết rồi chồng đi mấy năm. Đúng, nhưng mà vì miền Bắc gây ra cuộc chiến tranh, nội chiến, hai bên đánh nhau. Thành cái chuyện đó là chuyện đương nhiên. Người Bắc họ cũng có cái buồn là bởi con cái của miền Nam con cái đi lính chết thì là cũng có cái buồn. Đó là một cuộc nội chiến. Có nhiều chuyện nội chiến hả? Nội chiến là anh em đánh nhau. Ngoài Bắc cũng Việt Nam màu đỏ da vàng phải không? Miền Nam cũng màu đỏ da vàng, hai bên đánh nhau. Thì một gia đình mà gọi là nội chiến. Nồi da xạo thịt, tất nhiên là anh em đánh nhau gọi là nội chiến. It's their war. They're the ones who have to win it or lose it, but they have to win it, the people of Vietnam against the communists. The war in Vietnam is no longer simply their war to win or lose, it's ours as well. The Vietnam War, start by the North Vietnam, and until 1968-69, the South Vietnam almost lose the war to the North, and at that time, the South just add the American coming, and the military from the U.S. come from about 68, 69, 70 để mà chống lại với cái miền Bắc. Là tại vì miền Bắc được giúp đỡ bởi Trung Cộng, bởi Nga, mà miền Nam lúc đó thì chiến đấu có một mình, thành ra phải kêu gọi. It's a warm and cordial greeting for President Diem, Democratic leader of 11 million South Vietnam people. The visiting 56-year-old statesman who brought a stable government to the Far East nation and stemmed communist expansion is officially greeted by New York City's Mayor Wagner. A salute to a staunch U.S. friend in troubled Asia. At that time, I'm about, 20, 21, 22. I respect him. You respect him? Yeah. I respect him more than, the Tổng thống Thiệu, ông Diệm. Ông có cái là ông side with the population. Ông có cái là ông có cái mistake là ông dùng gia đình. Giống như em của ông hả? Giống như em của ông dùng gia đình. Thành ra ông mang tiếng, ông bị cái vấn đề đó. Yeah. Nhưng mà ông là side with the population.
Thành ra ông thích Đồng Diệm hơn thích những cái sau này. President Eisenhower waits at Washington National Airport for the arrival of his own plane, Columbine III, with a highly prized visitor, President Diem of South Vietnam. Tổng thống Ngô Đình Diệm là một người yêu nước, thấy không? Muốn đưa người nước Việt Nam có tự do dân chủ và trở thành một nước nhất ở Đông Nam Á, mà đã có lần như thế Việt Nam hơn cả Singapore. Ông Ngô Đình Diệm thì rất là tốt với tất cả mọi người. Thấy em của ông Diệm không quên tên. Ngô Đình Nhu. Dạ, Ngô Đình Nhu á. What's your opinion on him? I don't like him. Ngô Đình Nhu, ổng là chỉ có những người nào theo ổng thì ổng tin tưởng. Còn đối với những người dân thì ổng coi thường. Bà Ngô Đình Nhu, vợ ổng cũng vậy thôi. Bà Trần Lệ Xuân mà là vợ ông Ngô Đình Nhu. Tên thật của bà là Trần Lệ Xuân, vợ của ông Ngô Đình Nhu. Bà nói về vấn đề từ thiêu đó là tôi cho không đúng. Ông Hòa thượng Quảng Đức mà từ thiêu cũng là có một cái âm mưu tạo ra cho ông từ thiêu để làm hỗn loạn chính quyền Việt Nam là Đảng Áp Phật giáo. Ông Ngô Đình Nhu, ông không nói ông Ngô Đình Diệm nghe. Dạ. Ông Ngô Đình Nhu với một người anh nữa tên là Ngô Đình Thục, là father ở trong đạo Công giáo. Những người mà coi như Ngô Đình Nhu, Ngô Đình Thục là muốn đem cái đạo Công giáo để áp dụng cho toàn nước Việt Nam. Cái đạo Công giáo nha, ông nói cái đạo Công giáo thôi, là muốn đem áp dụng cho toàn nước Việt Nam. Mà trong khi ở Việt Nam đó là cái đạo Phật á, là coi như là cái đạo chánh. Thành ra nó tạo nên cái chiến tranh giữa hai tôn giáo với nhau, Phật giáo với lại Công giáo. Thành ra Phật giáo á, thì mạnh ở miền Trung. Thành ra Phật giáo ở miền Trung mới coi như là nổi lên chống lại cái nhóm Công giáo ở miền Nam. Khổ một cái, tức là coi như là có một cái mà mình phải biết là ở miền Trung có ông em của ông Ngô Đình Diệm tên là Ngô Đình Cẩn. Ổng ở miền Trung, ổng người Công giáo, ổng theo ông Ngô Đình Thục, Ngô Đình Nhu. Ổng mới là làm mạnh chống lại cái Phật giáo ở miền Trung. Thành ra nó nổi lên cái cuộc chiến đấu giữa miền Trung với lại miền Nam nó lớn hơn nữa. Thành ra ông Thích Quảng Đức đó, ổng mới là tự thiêu, tự đốt ổng, chứ không có ai đốt ổng. Ông tự đốt ổng để mà phản đối cái mà Công giáo á, của cái chính quyền miền Nam đó. Thành ra mà mới có cái vụ tự thiêu. Tổng thống Ngô Đình Diệm và cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa không có phân biệt tôn giáo. Ông Diệm ông vẫn ủng hộ ông, mặc dù ông Diệm là người Công giáo nhưng mà đối với Phật giáo ông không có làm cái gì hại cho Phật giáo hết. Nếu như mà có sự xích mích xảy ra, đó là do bàn tay ngoại bang hoặc là những cái người phản chiến, những người cộng sản phá hoại. Thành ra cái vụ tự thiêu đó là nó xuất phát từ ở miền Trung. Ở miền Trung là những người theo đạo Phật mà theo hồi đó tới giờ đó, tức là cái đạo Phật là đạo chánh,
Mà còn cái ông Nhu, ông Thục á, là muốn đưa cái Catholic vô Việt Nam. Thành ra nó mới có cái chuyện đó. There was a sharp split between Saigon and the rest of the country. Politically, the situation was deteriorating. I was shocked by the death of Diem and Nhu. The way he was killed made it particularly abhorrent. Ông Diệm, ông bị ám sát năm 1963. Đó, hai anh em ông Diệm và ông Nhu bị một số tướng lãnh gọi là chống đối ông Diệm, gọi là phản loạn, giết hại hai anh em này. On the eve of the new year, thousands of Saigon families prayed before the altars of their ancestors. They prayed that peace might be restored to their homeland. This year, however, the traditional firecrackers of the Tet celebration became the fireworks of war. Sợ quánh đó con, vô thành phố em. Hồi đó dì ba mày cũng có đi ăn cơm nữa. Bà nói bà hăng nghe, mà bà có kinh. Cái bà đơn vị kêu ở nhà đi, đừng đi. Có kinh đó là chạy ra băng xuất huyết chết. Cái bà nói ở nhà nó sợ ma. Bà đi hết rồi, bỏ bà ở nhà nó sợ ma, bà đi theo luôn. Đi theo bà xuống rồi đó. Trời ơi, pháo sáng nó bắn hả. Bà thấy đèn điện chớp khoái quá trời, đi tới ấp chiến lược. Mẹ phản pháo chạy gần chết. Chạy bà làm băng cái bà xỉu luôn. Người ta mới khiêng bà. Cái bắt đầu phản pháo là 568, phản pháo là chết bum muốn hết luôn. Rồi bắt đầu chạy ỉa cất luôn. Bà quán kinh bà về bà nghỉ luôn, nghỉ đi luôn. Đó là một cái cớ để cho Mỹ bỏ Việt Nam Cộng Hòa. Cái sau này người Mỹ họ lần họ rút lui. Việt Nam không có đủ sức để mà chống lại quân đội Bắc Việt. Nhưng mà quân đội của Mỹ chỉ vậy thôi, tức là tới đó thôi, chứ họ không có để cho miền Nam tiến ra để chiếm miền Bắc. Thành ra cái cuộc chiến nó cứ kéo dài. Rồi tới mà cái lúc mà năm 1972 thì cái miền Bắc á, trong cái thời gian mà miền Nam tới đó rồi không có chiến đấu nữa, thì miền Bắc nó mới ào ạt, nó mới đi vô đánh nhau rất lớn, đánh qua tới bên Lào. Sau phần đó Mỹ nó thấy không thể nào tiếp tục gì được, nó mới, mình dùng chữ đi đêm, có nghĩa là nó thương lượng với miền Bắc mà nó không cho miền Nam biết. The Vietnamese people must accept American conditions. Nó thảo luận cái cuộc chiến là giữa Mỹ đánh với miền Bắc, miền Nam đánh với miền Bắc, mà chỉ có Mỹ với miền Bắc nó thỏa thuận thôi, còn miền Nam thì nó không có nói gì tới hết. Thành ra ở miền Nam đấy, mày ký kết như vậy mà không có tao nhúng tay vô thì đâu có được, tại vì nước này nước của tao mà. Thành ra ký không được. Nếu người nào biết chuyện là miền Bắc giỏi quá đánh thắng miền Nam, không, tại vì miền Nam không còn vũ khí để mà tự chiến đấu. Thành ra mới thua, chứ không phải là không đánh lại miền Bắc, mà tại vì không còn vũ khí nữa thì làm sao đánh được. Tuesday, April 29th, the attack by communist aircraft at Saigon's Tan Son Nhut Airport the day before has prompted a 24-hour curfew. People, lorries and cars, all chasing one American evacuation convoy after the other. The streets are full, the embassy grounds are absolutely packed with people. Thì cái đó rất là buồn. Một cái chế độ mình đang sinh sống, chế độ tự do dân chủ đang sống, mà bị một chế độ cộng sản vô thì nó cướp hết tất cả những cái gì mà người dân miền Nam có nhiều lắm.
cướp nhiều lắm, mà cái này đôi khi như anh đi tôi không hiểu đâu, cướp nhiều lắm, bắt đi tù, phải không? Life in the re-education camps was a grim, relentless ordeal designed to crush the body and spirit. Cải tu chứ không phải cải tạo. Ở bên Mỹ người ta kêu re-education đó. Đúng. Mà không phải re-education. Không phải re-education, re-education là cải tạo đó. Nhưng mà không cải tạo, đây là tù, không có gì để cải tạo hết, là bởi vì hai bên đều hai chủ thuyết khác nhau thì họ bắt mình đi tù. That's it, ok? Đi tù mấy năm vậy? 10 năm hả? Tới 1985? Yeah. Và không ai đi làm được hả? Khi đó đi làm thuê, đi lao động muốn ăn, kiếm sống. Khi mà làm cái đó làm gì? Ai kêu gì mà làm hết. Khi Mỹ rút quân ra Việt Nam vẫn đánh Việt Cộng như thường, vẫn đánh. Nhưng mà khi hết súng ống đạn dược tiền cho lính thì là thua. Thì mới đi tù. Đi tù. Là rất là lo lắng vì không đủ tiền nuôi con. Các con còn nhỏ cho nên không có nói gì bởi vì nó chưa được hiểu nhiều. Yet even those who were eventually released were often left broken, haunted by their experiences and struggling to reintegrate into a society that had irrevocably changed. A great human tragedy as untold numbers of Vietnamese flee the North Vietnamese onslaught. Coi như là nó không cho sống ở thành phố, mà nó đưa vô cái vùng nó gọi là kinh tế mới. Kinh tế mới là cái chỗ đó là coi như là nó không có gì hết, tức là một cái đồng trống, rồi nó lập lên thành một cái trại, rồi nó đưa mình vô đó để mà tự làm. Mấy đứa con như là thằng Huy, như là chị nó cũng không được đi học, tại vì muốn đi học á thì nó phải coi lại cái background, mà cái background đó mà cha mẹ là những người làm cho mà chính quyền cũ thì nó không cho đi học. North Vietnam was given to the Democratic Republic of Vietnam, led by Ho Chi Minh. He formed the National Liberation Front, also known as the Viet Cong, and began an uprising against the South. Hồ Chí Minh chết rồi, thì đến những cái lớp sau lên, thành nói tóm lại mấy lớp sau là phải nghe theo lời của ông Hồ Chí Minh, bắt người miền Nam đi cải tạo. Thì ông thấy là ông Hồ Chí Minh muốn giống vậy hả? Exactly. Tù á hả? Đâu có ai muốn tù con. Ổng hầu đó là ngoại nghe kể ha. Ông Hồ Chí Minh á, ổng nói giải phóng rồi cất nhà tù cho lớn đó, để mà chứa những người tham ô. Ổng nói trước mà, ổng đâu có phải mà ổng nói sao đâu, ổng nói trước. Ổng nói giải phóng đất nước rồi cất cái nhà tù cho lớn đó. Không có cái nước nào chiếm được hết á. Pháp nè, Nhật Bản nè. Ông Hồ Chí Minh ổng khôn lắm mới nói cho con biết. Ổng làm lớn vậy chứ ổng với lính là ngang nhau đâu. Ổng không có nói tao đây là tao làm lớn hay gì đó. Ổng với lính ngang nhau. Lính ăn sao ổng ăn vậy chứ ổng không có ăn ngon mà để lính ăn khổ ổng không chịu. Mấy ông này á, mấy ông mà Cộng Hòa nè, làm lớn á, mang lon á, là lính phải mọp ra nói cho con biết. Thì ông Hồ Chí Minh là cộng sản rồi mà cộng sản ngoại không biết, mà ngoại cũng vẫn tin tưởng ông Hồ Chí Minh. Tại nghe cái lịch sử ổng là điều ai cũng thương hết. Ổng đi cái đường lối là đúng đắn á, rồi sau này á người ta làm sai hay gì á là ở cái top dưới này làm sai đường lối không có giống ông Hồ Chí Minh. Con biết sao bác Hồ ổng chết không? Cái hồi năm 68 quánh Sài Gòn á, trời ơi lính chết rồi này, rồi lính đi ổng nướng quân hết nữa. Ổng nướng quân hết nữa rồi cái bắt đầu á, ổng nằm ổng suy nghĩ á, ổng nói mình đem con đi nướng hết rồi. Ổng suy nghĩ mà ổng đau tim á, ổng chết á. They change the history. If you go to college and you learn
in the book, you don't see more about South Vietnam. They talk only, the North Vietnam. The North Vietnam take over South Vietnam. Rồi lúc đó ông thấy vậy, ông mới quyết định là phải đi. Cũng chưa biết phải qua Mỹ hay qua đâu. Ông có 3 đứa con, 2 đứa con gái, thằng Quy là con trai. Thì ông dẫn thằng trai đi. Ông nói là nó ở lại là trước sau gì á, là 1, nó ăn học không tới đâu. 2 là nó theo tụi Việt Cộng. Rồi nó cũng giống như tụi Việt Cộng vậy thôi. Rồi ông dẫn nó đi. Mà tại sao ông nội ở tù mà anh em ông nội đi được? Là bởi mấy người kia có phương tiện ở gần, có cái mà may mắn con nội đang chụp bắt liền, làm sao đi. Ông nội bị bắt hả? Ông nội làm gì khi mà người ta bắt vậy? Thì ông nội là quân nhân, ông nội cầm súng đã đánh lại miền Bắc. Ông nội sợ chết không? Khi đã vô đó là ông cũng sợ chết gì. Ai cũng sợ chết, ai cũng sợ chết hết. Được đến Mỹ, được qua sống ở thế giới tự do thì rất là mừng. Bây giờ không còn mơ về Việt Nam, bởi vì đã trải qua thời gian quá cực khổ rồi. Bây giờ đến đây được đầy đủ con cái học hành đàng hoàng rồi, thành không còn mơ về.